Chào chú ạ. Chào cháu. Đây là bạn DZ ạ. Chào cháu. Chào chú. Giới thiệu với anh DZ thì đây là các cô các chú thành viên của câu lạc bộ điệu chèo quê hương của huyện Ninh Giang. Chào mọi người ạ. Chú ơi, ở đây có nhiều cái đồ cháu chưa bao giờ nhìn thấy. Đây là những đồ mà các chú để chuẩn bị hát chèo đấy. Cháu thấy mọi người ăn mặc có đẹp không? Đẹp ạ. Vậy mọi người chuẩn bị sắp xong chưa ạ? Mọi người chuẩn bị sắp xong rồi đấy cháu. Xin mời các cháu xuống dự. Hiếu ơi, DZ háo hức quá. DZ không biết mọi người sắp diễn chưa nhỉ? Mọi người sắp diễn rồi anh ạ. Once again, we saw the structure Sắp chưa was repeated multiple times in that conversation. This time, the answer to the question Sắp chưa are in short forms and is used in oral communication. Mọi người chuẩn bị sắp xong chưa ạ? DZ không biết mọi người sắp diễn chưa nhỉ? Now to remember this structure, let's do the following exercise. Exercise 1. Based on the hints, answer the following questions. And please answer it in full form using given short answers. 1. Bạn sắp đi Hạ Long chưa? Rồi. 2. Anh ấy sắp kết hôn với em An chưa? Chưa. 3. Các em ấy sắp kết thúc năm học chưa? Rồi. Have you got your answers in full form? Let's now have a look at ours. 1. Bạn sắp đi Hạ Long chưa? The answer is rồi. So you will say, tôi sắp đi rồi. Number 2. Anh ấy sắp kết hôn với em An chưa? Chưa, anh ấy chưa kết hôn với em An. 3. Các em ấy sắp kết thúc năm học chưa? Rồi, các em ấy sắp kết thúc năm học rồi. Let's move on to exercise 2. Based on the hint, use the shortened structure to answer the following questions. 1. Bố em đi công tác sắp về chưa? Rồi, 2 ngày nữa. Number 2. Bác Minh sắp về quê chưa? Chưa. Number 3. Anh chị ấy sắp đi du lịch với công ty chưa? The hint is rồi, thứ 3 tuần sau. Number 4. Máy bay sắp hạ cánh chưa? Rồi, 15 phút nữa. So, have you got the answers? Here's our. 1. Bố em đi công tác sắp về chưa? The answer is rồi, sắp rồi, 2 ngày nữa. Bác Minh sắp về quê chưa? Chưa, còn lâu. Anh chị ấy sắp đi du lịch với công ty chưa? The answer is rồi, sắp rồi, thứ 3 tuần sau. Máy bay sắp hạ cánh chưa? Rồi, sắp rồi, 15 phút nữa. Chèo is a form of generally satirical musical theatre, often including dance, traditionally performed by Vietnamese peasants in northern Vietnam. It can be presented outdoors or indoors by semi-amateur touring groups or by professional performers. Chèo stage performances are one of the great cultural treasures of Vietnamese folk heritage. This will also be a challenge for our friend DZ today.
biết câu nói gì. Đào liễu có một cành. Đào điếu. Đào liễu. Đào liễu. Đào liễu. Có Có một cành. Đào liễu y. Có một này có một ý cành. Thật là cháu cảm thấy rất vui vì cháu có cơ hội hát treo. Nhưng mà cháu cảm thấy rất khó. Thật là cháu chưa bao giờ nghe một hát nghe như hát treo. Vậy khi cháu nghe cháu cảm thấy không được. Rất hay nhưng Rất hay. Tại sao một người có thể làm thế? Ôi dồi ôi. Please remember the structure today, sắp chưa, and remember the two way to respond, in full or a shorter way to answer in a normal communication. And that is the end of our program. Xin chào Vietnam or Hello Vietnam. Hope you have a great time with us and see you next time.